Chào các bạn, thì hôm nay Azaudio sẽ giao hàng đến cho một vị khách khá là thân thiết và đặc biệt đối với Azaudio. Thì vị khách này chắc cũng không xa lạ với các bạn nhiều lắm đâu. Thì bây giờ chúng ta cùng đến gõ cửa bạn ấy và xem bạn ấy là ai ha. Xin chào. Hello. Đấy rồi, đấy rồi. Bóc đây, bóc một trước luôn. Không kiếm thêm trước luôn. Mấy cái củ giờ được rồi. Mọi người, thì các bạn thấy đây là dàn máy mới mình vừa build tại Azaudio. Mình cảm thấy rất là hài lòng với dàn máy này, được bên OZ đã tư vấn rất là nhiệt tình. Và mình thấy rất là cảm ơn Azaudio đã giúp cho mình có được một dàn máy để phục vụ cho việc stream sắp tới tụi mình. Cảm ơn mọi người rất nhiều.